miền ký ức thiêng liêng. Trước khi ngủ, mẹ thường đọc ta dao, kể chuyện dân gian cho anh em vừa nghe. Mấy chục năm trôi qua, tôi vẫn nhớ hình ảnh ba anh em nằm xếp lớp như giá mỏi trên chiếc giường tre. Thằng út được nằm sát mẹ, kế đến là nhỏ anh giữa. Tôi là con đầu lòng, thì trang ra rìa, nằm xa mẹ nhất, còn mẹ nằm sát mép giường, một tay làm gối để cho thằng út gối đầu, tay phía mẹ cầm vật vô vong xem phải theo từng câu chuyện cho đỡ lực và đỡ huối. Tôi nhớ nhất là chuyện ngày xưa có hai vợ chồng nghèo sống với đứa con trai nhỏ và người cha già bệnh tật. Một hôm, người vợ nói với chồng, nhà mình nghèo quá, làm lụng vất vả quanh năm suốt tháng mà không đủ ăn. Cha đã già rồi, lại thêm nhiều bệnh tật, thật là một gánh nặng cho mình. Anh hãy đóng một chiếc giấy gỗ để cha bỏ vào rừng để gia đình mình bớt đi một gánh nặng. Dù sao thì cha cũng già yếu rồi, không còn sống được bao lâu. Người chồng nghe vợ nói vậy, liền đi tìm gỗ đóng xe. Thấy cha đang loay hoay với đống gỗ vừa tìm được, đứa con trai nhỏ thắc mắc, cha chặt cây để làm gì mà nhiều quá vậy? Cha, người cha trả lời, cha sẽ đóng một chiếc xe gỗ để đẩy ông nội con lên rừng. Nhà mình đang nghèo khổ quá, ông nội con cũng già yếu rồi, không sống được bao lâu nữa. Đứa con liền nói, vậy đẩy ông nội lên rừng rồi, cha nhớ đem chiếc xe gỗ về cho con thì nhanh. Người cha hỏi, con muốn giữ lại chiếc xe để làm gì? Đứa con trả lời, thì để mai mốt cha già, con cũng đẩy cha lên rừng như cha đẩy ông nội. Người cha giật mình trước câu trả lời hồn nhiên của con trẻ và cũng bỏ luôn ý định của mình. Trong lúc ba anh em tôi ôm nhau cười trước nỗi sợ của người cha trong câu chuyện thì lại nói, anh chị là tấm gương cho anh út nhìn của đó mà giống nhau, cho nên mình phải sống tốt thì người thân của mình mới sống tốt theo mình. Tụi con có hiểu không? Hồi đó, tụi tôi nhỏ xíu, nghe thì nghe vậy thôi chứ đâu để ý nhiều đến mấy câu mẹ cất nghĩa. Giờ nhìn lại, tôi thấy qua cách sống, mẹ đã để lại cho anh em tôi nhiều bài học quý giá. Và từ câu được con cá, cách nào lớn, mẹ đều dành phần ngon trong mâm cơm cho ông bà nội. Thật tình mà nói, hồi đó, ba anh em tôi không đứa nào thích gần gũi bà nội, vì bà hay la giày hụt vui và bà mẹ nữa. Thậm chí thằng út có lần trách ai điều mẹ đẩy và đủ giá trị cho bà nội chửi thủi con suốt ngày gậy nhẹ. Trong suy nghĩ ngu nghê của thằng út thì mọi người trong nhà đều do mẹ đẩy ra, nhưng mẹ đẩy nó ra vậy. Mẹ tất nghĩa tật kẽ, con đừng nói vậy mà ba tội. Bà nội sinh ra ba sinh ra anh hai, chị ba và con. Ông bà nội lớn tuổi rồi, nhà mình sẽ yêu thương và lo lắng cho ông bà nội. Bà nội có la giày gì là do bà nội yêu thương mình thôi, chứ không ghét gì mình hết. Tụi con biết không? Vườn nhà rộng có nhiều cây ăn trái, nhiều nhất là xoài. Đến mùa xoài, ba thường chặt cây trúc, đang một chiếc lồng để hái xoài. Anh em tôi phụ mẹ hái và đem xoài ra sân phơi dưới nắng nhẹ cho rau hổ. Sau đó, mẹ dùng một tấm vải khô lau lại từng trái xoài để vào những cái khí đất và phủ lên một lớp giông khô. Vài ba hôm sau, xoài chín đều, thơm nước cả một gian luồng. Cũng có mùa xoài, mấy mẹ con bị tổ trác, xoài bị thối nhiều hơn phân nửa. Vì vậy, mẹ vẫn lựa mấy trái xoài ngon, điều anh em mua đem qua cho mấy người hàng xóm. Mẹ nói, mình cho ai cái gì đó thì phải cho cái ngon, cái mình còn ăn được, không thì mang vội và mang tiếng suốt đời. Thỉnh thoảng, có một cô mua ve chai nói giọng người nhìn ngoài giếng nhà vào đến buổi trưa. Mẹ hay nói cô ngồi nhìn mệt một chút, rồi mẹ con rất nức, bụng đề, lông gà, lông vịt, ra bán. Trong lúc cô bé trai ngồi nghỉ, mẹ nhìn ra nước đôi mắt lạnh hay lấy bánh trái gì có sẵn trong nhà mới cô ăn lấy hảo. Mẹ nói, người ta đi làm ăn xa xứ, tập người đối xử tử tế, người ta sẽ vui trong bụng và nhớ hoài. Từ nhà có cô Thanh lớn tuổi thì bệnh phong dù, tinh thần không ổn định. Người ta gọi cô là Thanh Phương, tụi con nít trong xóm hay chọc kẹo cô. Mỗi lần cô Thanh cùng ghé nhà xin củi tre, mẹ đều đối xử với cô như một người bình thường. Có khi mẹ cho cô ăn cơm, khi thì tha cho cô ly cà phê đá, dù lúc đó ở xin vôi, cà phê còn hiếm và mắc tiền hơn bây giờ nhiều. Mẹ nói, mỗi người sinh ra trong cuộc đời đều mang một số mệnh nào đó. Tụi con đừng chọc ghẹo người ta mà mang vội. Và anh em tôi lớn lên bên mẹ từ ngày. Phần thể xác thì được mẹ chăm chút qua những bữa cơm với rau, củ vườn nhà và bá, ép bà tàu. Còn phần tâm hồn thì được những câu chuyện kể và cách sống của mẹ ngồi đắp hay một đề gạt, xanh tươi. Có lẽ nhờ vậy mà ba anh em, đứa nào không biết dòng trước ngó sau, tính trên ngược dưới và nặng lòng chấp phần với những phần đời nhiều khó, khổ đau. Năm tháng qua đi, xa dần tay mẹ. Những câu chuyện ngày xưa vẫn nằm ở đó, như một hiền ký ức thiêng liêng. Cuộc sống bây giờ tiện nghi nhưng để nuôi được, dù chỉ một đứa con, phần lớn những người làm cha làm mẹ phải đầu mất mặt tối, tất cả áp lực rất nhiều. Nhiều người ngày ngày phải đêm chỉ để lo cho con đủ đầy vật thể xác, còn phần tâm hồn thì phó mặc cho người giúp việc, điện thoại thông minh, trò chơi trực tuyến. Đừng hỏi tại sao bây giờ có nhiều người dễ nổi nóng, dễ ngủ, hành hung người khác, ẩu đả lẫn nhau. Trong những cái ác liệt phanh phun mỗi ngày mà ta thấy được qua các phương tiện thông tin đại chúng, chắc hẳn phần lớn xuất phát từ những mảnh vụn rách nát, không được người thân. Cha mẹ cần gũi để bố về, dạy dỗ cho những điều hay lẽ phải từ thuở ấu thơ. Và anh em tôi lớn lên bên mẹ từ này, phần thể xác thì được mẹ chăm chút qua những bữa cơm với rau, khổ vườn nhà và đá, ép ba tàu. Còn phần tâm hồn thì được những câu chuyện kể và cách sống của mẹ bồi đắp ngày một đầy đặn, xanh tươi. Có lẽ nhờ vậy mà ba anh em, đứa nào cũng biết dòng trước ngó sau, tính trên ngược dưới và nặng lòng chấp bẩn với những cảnh đời nghèo khó.
khổ đau.